Xin chào các thầy cô. Theo chương trình Trung học phổ thông 2022-2023, môn hoạt động trải nghiệm hướng nghiệp 10 trở thành môn học bắt buộc với thời lượng 105 tiết trên năm học. Tùy từng điều kiện mỗi trường, các thầy cô có thể tổ chức các hoạt động khác nhau. Vì vậy, cô giáo Mignon xin được gợi ý tổ chức một chủ đề trong môn học này để thầy cô tham khảo. Chủ đề 1: thể hiện và phát triển bản thân. Với chủ đề này thì các trường có thể tổ chức 12 tiết, trong đó 3 tiết chào cờ, 3 tiết sinh hoạt, còn lại 6 tiết là hoạt động giáo dục theo chủ đề. Khởi động: chúng ta có thể tổ chức một trò chơi bất kỳ trong thời gian 5 đến 10 phút, sao cho nội dung trò chơi vui vẻ, tạo được hứng thú cho học sinh, nhưng càng liên quan đến nội dung bài học thì càng tốt. Và trong hoạt động này, cô giáo Mignon gợi ý tổ chức trò chơi hộp quà bí mật. Trong hộp quà là một câu hỏi kèm theo một món quà nhỏ. Cách chơi: giáo viên bật nhạc bài hát tuổi học sinh để cả lớp hát theo. Trong khi hát thì truyền nhau hộp quà. Kết thúc bài hát, hộp quà vào tay ai, người đó được quyền mở hộp quà và trả lời câu hỏi. Trả lời tốt, người đó được nhận quà kèm theo tràng pháo tay của cả lớp. Câu hỏi là: em quý mến bạn nào nhất lớp? Vì sao em quý mến bạn ấy? Sau khi kết thúc trò chơi, giáo viên dẫn dắt từ câu trả lời của học sinh. Bạn A được quý mến vì bạn ấy có những tính cách đẹp, ví dụ như dễ mến, hòa đồng, chăm chỉ, vân vân. Vậy mỗi chúng ta cũng xác định xem chúng ta có những tính cách đáng quý như thế nào. Chúng ta sẽ đi vào hoạt động 1, xác định tính cách bản thân. Giáo viên hỏi học sinh: em muốn trở thành người như thế nào? Và gọi một số học sinh trả lời. Sau đó, giáo viên yêu cầu tất cả học sinh chia sẻ tính cách của mình vào trong phiếu, trang trí tờ phiếu theo sở thích sao cho đẹp mắt nhất, và giáo viên có thể trình chiếu ví dụ những tờ phiếu ở trên màn hình. Tiếp theo, giáo viên sẽ gọi một số em đứng lên chia sẻ tờ phiếu của mình cho cả lớp. Sau đó, giáo viên sẽ nhận xét và dẫn dắt. Mỗi chúng ta đều có những mối quan hệ trong xã hội. Vậy tính cách của chúng ta được biểu hiện thông qua cách ứng xử với các mối quan hệ đó. Giáo viên chia bảng thành 4 ô và mời học sinh lên điền vào các ô trên bảng. Sau đó, giáo viên sẽ nhận xét và chốt ý. Tính cách có ảnh hưởng đến sự phát triển của bản thân trong học tập và cuộc sống. Vì vậy, mỗi chúng ta cần rèn luyện và phát triển tính cách của mình để nâng cao giá trị của bản thân và để được mọi người xung quanh yêu mến. Để rèn luyện được tính cách của chúng ta, cần phải có định hướng, có quan điểm sống rõ ràng. Vậy quan điểm sống của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ chuyển sang hoạt động 2, tìm hiểu về quan điểm sống. Ở hoạt động 2, tìm hiểu về quan điểm sống, thì giáo viên yêu cầu học sinh tham khảo gợi ý trong sách giáo khoa và sau đó mời học sinh chia sẻ về quan điểm sống của bản thân. Sau khi các cá nhân đưa ra quan điểm sống của mình, thì cô giáo cùng với cả lớp sẽ chọn 2 đến 3 quan điểm sống hay nhất để cả lớp cùng thảo luận nhóm. Các nhóm sẽ thảo luận, rồi giáo viên sẽ gọi đại diện trả lời, các bạn khác nhận xét, giáo viên nhận xét. Tiếp đến chúng ta sẽ chuyển sang hoạt động 3. Hoạt động 3 là chủ động trong học tập và giao tiếp. Hoạt động chủ động trong học tập và giao tiếp thì giáo viên cũng hướng dẫn học sinh tham khảo trong sách giáo khoa và điền vào bảng trong vở. Biểu hiện của người chủ động trong học tập thì như thế nào, trong giao tiếp thì như thế nào. Sau đó, giáo viên có thể mời học sinh chia sẻ: em có phải là người chủ động trong học tập và giao tiếp không? Vì sao em cho rằng mình không chủ động, hoặc là vì sao em cho rằng mình chủ động? Câu hỏi tiếp theo có thể hỏi là việc chủ động hoặc là việc không chủ động đó mang lại cho em những điều gì? Thì học sinh sẽ chia sẻ trả lời, sau đó sẽ mời những em học sinh khác cùng chia sẻ và nhận xét. Mời học sinh đưa thêm 1-2 tình huống, hoặc giáo viên đưa thêm 1-2 tình huống để học sinh giải quyết tình huống chủ động trong giao tiếp và học tập. Hoạt động 4. Tự chủ, tự trọng và ý chí vượt khó. Học sinh sẽ đóng vai theo tình huống. Tùy vào năng lực học sinh của từng trường mà các thầy cô có thể cho thời gian 5 phút hoặc là 10 phút, thậm chí là 15 phút. Sau đó mời các nhóm lên trình diễn trước lớp. Sau khi các nhóm lên trình diễn và nhận xét thì giáo viên cuối cùng là nhận xét và chiếu hình ảnh để học sinh hiểu rõ biểu hiện của sự tự chủ, tự trọng, ý chí vượt khó. Hoạt động 5. Rèn luyện tư duy phản biện. Ở hoạt động này thì cô giáo Mignon đã chia làm 2 phần. Phần 1 là tìm hiểu về tư duy phản biện.
Giáo viên đưa câu hỏi ý kiến nào dưới đây là biểu hiện của tư duy phản biện. Sau khi học sinh phát biểu và lựa chọn thì giáo viên nhận xét và chốt ý chính, loại bỏ 2 ý kiến không đúng. Phần 2 là rèn luyện tư duy phản biện. Ở phần này, giáo viên sẽ đưa ra một nhận định. Sau đó chia lớp thành các nhóm và các nhóm sẽ cùng nhau thảo luận nội dung nhận định. Sau đó sẽ cử đại diện tranh biện. Nhận định đó đúng vì sao và nhận định đó sai vì sao. Hoạt động 6. Điều chỉnh tư duy theo hướng tích cực. Ở hoạt động này thì giáo viên có thể cho các nhóm tham gia kỹ thuật mảnh ghép để các em tìm ra những từ chỉ những người có tư duy tích cực. Tiếp theo, giáo viên đưa ra 2 tình huống, học sinh đề xuất cách ứng xử thể hiện tư duy tích cực trong 2 tình huống đó. Sau mỗi một hoạt động thì các thầy cô đều sẽ nhận xét và chốt lại ý chính để các em hiểu được bài. Ở một số trường các em đã được học kỹ năng sống, kỹ năng tự nhận thức. Các em đã được nhận thức về điểm mạnh và điểm yếu của bản thân. Thì cái phần này thì các thầy cô có thể bỏ qua. Còn những trường mà chưa được học nội dung này thì các thầy cô có thể thêm vào ở cái hoạt động đầu tiên. Đấy là hoạt động xác định được tính cách của bản thân, là thêm cái phần điểm mạnh, điểm yếu và phát huy điểm mạnh, khắc phục điểm yếu của bản thân nữa. Cuối mỗi chủ đề thì các thầy cô nên có một cái phiếu để đánh giá. Cái phiếu này cho các em học sinh tự đánh giá trước. Trên đây là gợi ý của cô giáo My Nhon về tổ chức hoạt động giáo dục theo chủ đề môn học hoạt động trải nghiệm hướng nghiệp lớp 10, bộ sách Chân trời sáng tạo 2. Trong quá trình triển khai 6 tiết giáo dục theo chủ đề của hoạt động hướng nghiệp lớp 10 chủ đề 1, cô giáo My Nhon đã sử dụng các phương pháp truyền thống như là thuyết trình, đàm thoại, vấn đáp, nhưng chủ yếu vẫn là sử dụng các phương pháp tích cực phát huy năng lực của học sinh như phương pháp trò chơi, phiếu cá nhân, thảo luận nhóm, đóng vai, tranh biện và kỹ thuật mảnh ghép. Rất mong quý thầy cô tham khảo và để lại những bình luận đóng góp để giờ học của chúng ta trở nên hấp dẫn và cuốn hút học sinh hơn. Kính chúc quý thầy cô sức khỏe và hạnh phúc. Xin trân trọng cảm ơn quý thầy cô đã lắng nghe.